Nay có duyên à. Rồi cái vai nãy kẹt hay cả nhà. Đưa lời chào cô. Mày đét ơi ra rồi nè. Mừng không cô Lan? Dạ. Quá sướng rồi. Có niềm vui cả nhà. Rồi để xuống đi cô Lan. Rồi xong rồi đó, xong cái vai rồi đó. Dạ. Tới cuộc sống ha. Dạ. Có đau tí nào không? Dạ không. Hạnh phúc quá đi. Sướng rồi. Cái cuộc sống quẹo quá cả nhà ơi. Quẹo Chỉnh lắm. cuộc sống cho cô Lan mới được. Cái quẹo mới đau. Gì có đau không cô? Dạ không. Cho nó ra cái cơ thần kinh cuộc sống coi. Quá im hả cô Lan? Dạ. Một bên tới bên đây. Cái vai này đẩy lên rồi cả nhà ơi. Con này nó muốn cao hơn bên đây rồi nè. Dạ. Vai này nó sẽ thấp rồi cả nhà. Bây giờ làm để cho nó bằng chứ.